Bà ơi, sao trên cái quần đùi hoa này lại có nhiều túi thế à? Đây là cô Hai thức cả đêm khâu cho cháu đấy. 10 cái túi này cái nào cũng có ích cả. Mỗi cái túi bà đều khâu mấy hào vào trong cho chắc ăn. Cháu mau thay đi rồi cả nhà đưa cháu ra ga tàu. Dạ. Bà ơi, sao cháu thấy cái quần đùi hoa này cần quá vậy? Sao mà thấy được để bà xem? Ái chà. Cô cưng ơi, cháu mặc ngược rồi, mặt có đồng xu phải hướng ra ngoài chứ. Cái đám trẻ này, thiệt tình luôn. Tàu chạy suốt một ngày một đêm, lúc mới đầu Thẩm Thục Vân còn thấy ngồi trên tàu cũng khá là thư thái. Nhưng về sau thì bắt đầu hoa mắt chóng mặt. Còn phải 2 ngày nữa mới tới thành phố Hát. Lúc này Thẩm Thục Vân vô cùng nhớ nhung tàu cao tốc thời hiện đại. Ơ kìa cô bé, đến giờ cơm rồi cháu đi đâu đấy? Bác ơi, cháu đi vệ sinh một lát. 3 phút sau, Thẩm Thục Vân từ nhà vệ sinh đi ra còn ở một cái giỏ to. Chẳng qua là vì không gian của Thẩm Thục Vân có sự chênh lệch thời gian. 3 phút bên ngoài bằng 3 tiếng trong không gian. Mỗi lần vào nhà vệ sinh cứ như đi nghỉ dưỡng ở môn đắp vậy. Cháu xem cháu nói gì kìa. Cũng may mình có cái không gian để chui vào nằm nghỉ một lát. Ăn chút đồ tầm bổ lại sức. Không thì cái mông của mình sao mà chịu nổi đây. Quay lại chỗ ngồi, thấy phía đối diện có một cặp vợ chồng mới tới. Con bé theo một đứa trẻ sơ sinh. Bà bác Triệu bên cạnh thấy hai người bế đứa trẻ nhỏ thế này đi xa, không nén nổi tò mò mà hỏi thăm. Này cô bé, đứa nhỏ này trông trắng trẻo quá. Đáng yêu thật đấy, được mấy tháng rồi? Dạ thưa bác, cháu bé được 3 tháng rồi ạ. 3 tháng? Đứa nhỏ này nhìn chẳng giống 3 tháng chút nào. Trông cứ như 5-6 tháng ấy chứ. Lúc đầu Thẩm Thục Vân không chú ý làm đến cặp vợ chồng này, cho đến khi đứa bé đột nhiên khóc thét lên. Người đàn ông cầm bình sữa đi lấy nước sôi. Nước sôi vừa lấy xong còn chưa kịp để nguội, đã đút thẳng vào miệng đứa trẻ bắt nó uống. Đứa nhỏ bị bỏng khóc hoa. Người đàn bà kia lén lút sờ vào túi, cho đứa bé ăn cái gì đó. Chắc là do chột dạ, nên trước đó người đàn bà kia còn nhìn ngó xung quanh Thẩm Thục Vân đã thu hết mọi hành động của hai người vào mắt. Cô lặng lẽ đi tìm nhân viên tàu. Báo cáo tình hình xong không lâu sau đó, nhân viên tàu và cảnh sát liền tới kiểm tra vé và giấy giới thiệu của hai người. Đây có phải là con của chị không? Dạ, là con trai tôi mới dỗ nó ngủ xong. Đứa bé được mấy tháng rồi? 3 tháng à? Dạ được 3 tháng rồi. Nhân viên tàu khẽ nhíu mày một cái. Cảnh sát kiểm tra xong giấy giới thiệu thấy không có vấn đề gì. Đồng chí à, có lẽ là cô nghĩ nhiều quá rồi. Chúng tôi vừa kiểm tra qua, không thấy vấn đề gì cả. Kết quả này Thẩm Thục Vân đã sớm đoán trước được. Cũng đúng, nếu thật sự là bọn buôn người thì chắc chắn sẽ chuẩn bị kỹ. Làm sao có chuyện không có vé và giấy giới thiệu được. Xem ra mình chỉ có thể im lặng quan sát biến đổi thôi. Đợi nhân viên tàu và cảnh sát rời đi, cặp nam nữ đó nhìn nhau một cái. Họ rời khỏi chỗ ngồi, đi sang tòa khác. Lúc Thẩm Thục Vân quay lại, chỉ còn thấy bóng lưng của hai người họ. Không xong rồi, hai người này định chuồn lại đây. Cặp nam nữ đó càng đi càng nhanh. Thẩm Thục Vân đi phía sau cũng tăng tốc theo. Đột nhiên có mấy người xông ra, dường như là cố ý ngăn cản cô. Cái gì chứ, còn có cả đồng bọn sao? Mau chặn, cặp nam nữ quấn khăn xanh đang bế đứa trẻ kia lại, bọn họ là quân buôn người. 3 triệu buôn người vừa thốt ra, toa tàu liền trở nên hỗn loạn. Người đàn ông đang bế đứa bé rõ ràng là hoảng loạn, chạy trốn thật nhanh. Thẩm Thục Vân nhanh chóng đẩy 3 tên đồng bọn đang cản đường ra, lao thẳng về phía cặp nam nữ đó. Trời đất ơi, quân buôn người muốn bắt cóc trẻ con. Cũng may là chúng tôi và cô gái này tinh mắt, mới không để bọn chúng đạt được mục đích. Đứa bé nhỏ xíu thế này mà cũng nỡ bắt đi. Cha mẹ đứa nhỏ biết sống sao đây trời. Chúng tôi không phải kẻ buôn người, cậu Đà là con của chúng tôi mà. Ngươi còn dám chối cãi sao? Nhanh chóng, mấy người bọn họ bị đưa đi thẩm vấn riêng. Tôi đã xem ghi chép của nhân viên tàu. Cô từng phản ánh là nghi ngờ bọn họ là kẻ buôn người. Làm sao cô lại nghi ngờ bọn họ? Lúc đứa bé đang khóc, vẻ mặt của cặp nam nữ đó không có chút xót xa nào. Thay vào đó lại là sự thiếu kiên nhẫn. Người đàn bà đó còn nhéo mạnh vào mông đứa trẻ.
Tôi nghĩ nếu là con ruột của mình, đa số cha mẹ sẽ không đối xử với con như vậy đâu. Cho trẻ con uống nước sôi, cổ họng đứa bé sẽ bị bỏng nát mất. Hơn nữa cách họ cầm núm vú giả cho bé bú chẳng chuyên nghiệp chút nào. Quần áo của họ tuy không có miếng vá, nhưng chất liệu vải đó căn bản không giống kiểu gia đình có điều kiện dùng bình sữa cho con. Nhân viên tàu và đồng chí Trần Cảnh khi đi tới kiểm tra vé và giấy giới thiệu của họ, họ tỏ ra rất bình tĩnh, nhưng những giọt mồ hôi dày đặc trên trán đã tố cáo họ rồi. Vì vậy sự thật chỉ có một. Đồng chí Thẩm, khả năng quan sát của cô rất tỉ mỉ. Tình hình cụ thể chúng tôi đã nắm rõ. Cô cứ ngồi nghỉ ở đây một lát đi. Đồng chí Thẩm, nhờ có cô cả đấy. Hai người đó đã khai họ đúng là bọn buôn người. Ngoài ra, chúng tôi còn bắt được thêm 5 tên đồng bọn nữa. Đứa trẻ đó bị trúng trộm từ một bệnh viện ở Kinh Đô. Chính chúng cũng không biết đó là con cái nhà ai. Chúng tôi sẽ sớm liên hệ với cha mẹ đứa bé. Chuyện này cô không cần lo lắng. Vậy thì tốt quá. Chỉ cần đứa bé quay về được với cha mẹ là tốt rồi. Tàu đến ga tiếp theo. Cửa vừa mở sẽ có người của Cục Công an đến tiếp ứng. Băng nhóm buôn người sẽ bị áp giải về Cục Công an. Đối với loại buôn người này, tôi đề nghị nên tác động vật lý mạnh tay vào. Thẩm Thục Vân cuối cùng cũng đến thành phố Cáp. Sau khi ra khỏi ga không dừng lại lâu, lập tức thuê một chiếc xe bò để đi đến điểm đích. Tôi tự do như cơn gió vậy. Cũng giống như sự ấm áp không thể níu giữ của anh. Bác ơi, bác đánh xe bò được bao nhiêu năm rồi? Ý cháu là sao? Trên tay lái của Lao à? Không có bác ơi, cháu chỉ hỏi bừa thôi. Còn bao lâu nữa thì tới cái nơi cháu nói à? Còn khoảng 1 tiếng đường nữa nhé. Mới ngày đầu mà đã đi lâu thế này, đành phải chịu thôi. Khổ thân cái mông của tôi, vừa phải ngồi xe suốt 3 ngày, giờ lại phải tiếp tục chịu sốc này rồi. Này cô bé, sao cháu lại đến thành phố Cáp một mình thế? Người lớn đâu? Để cháu đi một mình thế này thật chẳng an toàn chút nào. Bác gái à, cháu cũng hết cách rồi. Ở nhà cháu chẳng tìm được việc gì làm cả, nên đành lên thành phố lớn kiếm việc làm kiếm chút tiền. Ôi da, thế thì cũng không được đi một mình chứ. Cháu không nghĩ tới việc tìm chỗ nào gần nhà mà làm sao? Sao cháu lại không nghĩ tới chứ? Chỉ là giờ tìm việc gần nhà mà đãi ngộ tốt thì khó quá. Cháu cứ lo lắng mãi về chuyện này thôi. Có gì mà phải lo chứ? Để bác chỉ cho cháu cách tìm việc cực hay, vừa đơn giản lại vừa tiện lợi. Thật à? Cách gì thế bác? Thật chứ sao không? Bác đây chẳng bao giờ nói điều đâu. Đảm bảo cháu sẽ tìm được việc tốt. Bác gái, vậy bác mau dạy cháu với. Cách tìm việc này hay đấy, lát nữa mình phải thử mới được. Khi còn cách nhà ông ngoại tầm 20 phút đi xe nữa, Thẩm Thục Vân đã chuẩn bị xuống xe. Trước khi đi ông ngoại đã dặn kỹ rồi. Có lẽ gần đây có người đang theo dõi, nên Thẩm Thục Vân không đi thẳng vào đó. Bác ơi, cho cháu xuống xe ở đây đi. Cháu sực nhớ ra mình có người họ hàng sống gần đây. Cháu định qua thăm họ một chút. Cháu định lừa lão già này đấy à? Giữa cái rừng già này cháu lấy đâu ra họ hàng hả? Chắc chắn là cháu trên tay lái của lão già này rồi. Không phải đâu, tuyệt đối không có chuyện đó, cháu thể đấy. Vậy thì tốt, tiền xe 1 đồng đã giao kèo. Không được thiếu của lão già này đâu đấy. Chuyện đó là đương nhiên rồi, bác cầm lấy, đây là tiền xe ạ. Chờ bác ấy đi khuất. Thẩm Thục Vân vừa đi vừa quan sát xung quanh. Xác nhận không có ai, cô sử dụng không gian để cải trang một phen, rồi mới tiếp tục đi sâu vào trong núi. Đứng từ trên núi nhìn xuống, có thể thấy một dinh thự lớn ngay dưới chân núi. Chắc đó là nhà của ông bà ngoại rồi. Ngôi nhà có bố cục kiểu tứ hợp viện. Thẩm Thục Vân mới nhìn từ xa thôi đã thích mê ngôi nhà này rồi. Đợi vài năm nữa khi nhà cửa được phép mua bán, mình cũng phải mua một căn nhà như thế này. Bỗng nhiên, có tiếng bước chân dồn dập truyền đến từ phía không xa. Không xong rồi, quả nhiên lại có phục kích.
Thẩm Thục Vân vội vàng lẩn vào không gian để ẩn nấp.